thiệu, đây là dàn mini, model là Pioneer C2MD. Dàn này bị lỗi CD, nhưng mà chức năng MD và chức năng AUX, kết nối điện thoại, kết nối TV, kết nối máy vi tính, tất cả đều hoạt động ok. Mình đang nghe một đoạn clip test nhạc trẻ sôi động qua đĩa MD. Riêng đĩa MD bên em có bán, cái nào có nhu cầu chép MD theo ý thích của mình thì liên hệ em. Đĩa MD là đĩa của Nhật, có thể chép nhạc được và xóa nhạc được vô tư với tuổi thọ lên tới vài chục năm. Một khuyết điểm của bộ dàn này là màn hình nó bị mờ mắt nét đó, mình nhìn không có rõ được. Nhưng mà tùy chỉnh ở đây thì mình xài MD thì mình chỉ cần nhắn lay MD. Còn nếu mình nghe tuner radio AFM thì mình nhắn vào đây, hoặc là mình nghe điện thoại, TV, máy tính thì mình nhắn vào chữ AUX. Pioneer thì mình khỏi nói về chất âm rồi đúng không? Đương nhiên nó sẽ chất lượng, nghe nhạc vàng hay nhạc trẻ thì ok, bass rất là sâu và chắc. Chiều cao của loa là 25cm, chiều ngang của cả bộ dàn là 45cm. Dàn này sử dụng tốt cho phòng 15-20m2. Đây là bộ dàn âm thanh hàng nội địa Nhật, chạy điện 100V. Nên các anh lưu ý đường cắm nhầm 220. Mình có thể lấy điện 100-110V từ ổng áp để sử dụng cho bộ dàn này, hoặc có thể mua cục đổi nguồn, bên em vẫn có bán cục đổi nguồn kèm theo nha. Bây giờ em sẽ hướng dẫn canh cách nói. Khi mình qua AUX xong thì mình lấy một cái dây, một đầu ghim vào cái điện thoại nha. Canh để em chút xíu, em lụm như dây lên. Một đầu mình ghim vào điện thoại và một kim đầu mình ghim vào bộ dàn đây. Đỏ mình ghim theo đỏ, trắng mình ghim theo trắng. Thế là xong. Đỏ ghim theo đỏ, trắng theo trắng, và một đầu ghim điện thoại. Thế là ok, cách nói điện thoại ok. TV, máy tính qua ngõ này luôn. Công suất của âm ly là 38W, công suất loa là 40W trên cặp loa. Em quay một lần nữa mặt sau đi, em đi hơi nhanh này. Đây. FM là 108, mình cắm anh tem vào đây nha. Ngày mai cách xa nhau, sợ câu tà thư và sợ đường tình hát lối. Chỉ xin anh nếu yêu nhau mình nên thật lòng. Chuyện yêu đương thương thương nhớ nhớ là thường. Đường tôi về đêm nay gió mưa lạnh buốt qua tim. Anh đêm thật buồn cô đơn càng rét mưa. Nhớ người thật nhiều đành gọi thăm. Cần lời mình hẹn hò. Hôm nay phố đông người, ngại ngùng tôi đứng trông anh. Đợi qua từng giờ lòng càng bồi hồi xao xuyến. Và tôi bước băng khoáng vì chua cay lẫn thẹn thùng. Trở lại sân ga đón tàu tôi về một mình. Chìm vào cơn nước trôi màu. Tình yêu là mong thành bọt bèo vào manh.